Có bao giờ bạn tự hỏi, điều gì khiến một loài chim đen nhỏ bé lại có thể thay đổi cả số phận của những khu rừng châu Âu? Tại sao giữa hàng trăm loài chim bản địa mảnh mai, chỉ riêng quạ châu Âu lại vươn lên như một kẻ thống trị chiếm tổ, chiếm lãnh địa và chiếm cả trật tự tự nhiên? Điều gì biến một loài nổi tiếng thông minh thành kẻ xâm thực sinh thái đáng sợ nhất vùng trời ôn đới? Câu trả lời không đơn thuần nằm trong thói quen ăn trộm trứng. Nó được viết từ lịch sử tiến hóa, từ những chiến lược sinh tồn lạnh lùng và cả những biến đổi môi trường do con người tạo ra, tất cả đan cài thành một hệ thống tinh vi như mê cung. Để hiểu bản chất vấn đề, ta phải lùi về quá khứ, gỡ từng lớp của cấu trúc sinh thái, để nhìn rõ cách một loài chim từng chỉ là mảnh ghép bình thường đã trở thành thực thể có thể điều chỉnh lưới thức ăn, hành vi và số phận của hàng chục loài khác. Vào thế kỷ 19, thời điểm châu Âu bước vào một cuộc đại trùng tu môi trường lớn nhất lịch sử. Rừng già bị chặt để lấy gỗ, đồng cỏ nhân rộng để phục vụ nông nghiệp, thị trấn, đường xá, khu dân cư mọc lên như nấm. Thực phẩm dư thừa, bãi rác, xác động vật và thức ăn bỏ đi xuất hiện dày đặc quanh các khu đô thị. Những biến đổi này tưởng như chẳng liên quan gì đến một loài chim đen thẫm, nhưng chính sự thay đổi ấy đã tái lập lại toàn bộ cấu trúc sinh thái, khiến các loài chim nhỏ vốn phụ thuộc vào tầng rừng sâu, tán lá dày và vùng lõi an toàn, mất dần nơi trú ẩn, chỗ làm tổ và nguồn thức ăn thiết yếu. Ngược lại, quạ châu Âu, loài vốn ưa thích các vùng chuyển tiếp giữa rừng và đồng bằng, lại được mở rộng thiên đường sinh thái chưa từng có. Trong khi những loài bản địa bị đẩy vào thế phòng thủ, quạ bước vào thời kỳ phồn vinh dân số. Chúng tận dụng bãi rác, cánh đồng lúa, khu công nghiệp và ngoại ô như những mỏ năng lượng. Mật độ quạ tăng nhanh đến mức hình thành một lực lượng sinh thái áp đảo, dai dẳng và khó kiểm soát. Nói một cách lạnh lùng, con người phá rừng nhưng lại vô tình dựng nên đế chế cho quạ. Nếu coi quần xã chim châu Âu như một đô thị sinh thái với những tuyến đường luật lệ và mối quan hệ quyền lực tinh vi, thì quạ không phải là kẻ lang thang vô định, nó là cư dân am hiểu mọi ngóc ngách, biết tận dụng luật chơi và thậm chí viết lại một số quy tắc. Thành công của loài này không ngẫu nhiên, mà là hệ quả của một bộ công cụ tiến hóa, nhiều lớp, tập hợp những đặc tính sinh học, hành vi và chiến lược xã hội, tương tác như một cỗ máy hoàn chỉnh, biến quạ thành kẻ xâm lấn sinh thái cực kỳ hiệu quả. Dưới đây là phân tích có hệ thống về những nhân tố cấu trúc tạo nên sức mạnh đó. Thứ nhất, trí tuệ vượt trội, nền tảng cho chiến lược linh hoạt. Bộ não quạ sở hữu mật độ neuron và khả năng xử lý thông tin ở mức đáng ngạc nhiên, một cơ sở sinh học cho nhiều hành vi phức tạp. Nhờ vậy, quạ có thể ghi nhớ chính xác vị trí các tổ chim yếu thế, nhận diện các mẫu hành vi của loài khác và nhanh chóng học được đâu là mối đe dọa cần né tránh. Chúng còn có khả năng giải quyết vấn đề theo từng bước, sử dụng công cụ trong một số tình huống và điều chỉnh chiến thuật tùy theo biến động môi trường. Trí tuệ này còn cho phép chúng điều chỉnh chiến thuật theo mùa hay theo hoàn cảnh. Lúc thuận lợi thì săn mồi độc lập, khi bị xua đuổi thì chuyển sang khai thác thức ăn thừa của con người hoặc hợp tác theo nhóm. Nói tóm lại, trí thông minh là công cụ tối thượng, giúp quạ tối ưu hóa lợi ích sinh tồn trong môi trường biến động. Thứ hai, lãnh thổ linh hoạt, mở rộng không gian sinh tồn. Khả năng làm tổ ở nhiều loại địa hình, từ cây cao, cột điện, mái nhà đến tháp chuông hay công trình hoang, mang lại cho quạ một lợi thế không thể xem nhẹ. Trong khi nhiều loài bản địa có yêu cầu môi trường làm tổ khá khắt khe, quạ tỏ ra dễ thích nghi với những cấu trúc nhân tạo và bán tự nhiên. Chính sự không kén chọn này giúp quạ liên tục tái thiết không gian sống, giảm thiểu rủi ro khi môi trường tự nhiên bị thu hẹp và mở ra thêm các hành lang di chuyển, săn mồi tìm thức ăn. Điều này giúp quần thể lan rộng mạnh mẽ. Thứ ba, chế độ ăn tạp nhưng hiệu quả, tận dụng mọi nguồn lực. Quạ là kẻ ăn tạp với danh mục khẩu phần cực kỳ đa dạng, xác động vật, sâu bọ, quả mọng, thậm chí thức ăn thừa của con người và tất nhiên cả trứng chim nhỏ.
Trứng, về mặt năng lượng, là nguồn tập trung, dễ thu hoạch và ít rủi ro so với săn mồi trực tiếp. Do đó chúng trở thành một mắt xích chủ lực trong chiến lược khai thác tài nguyên của quạ. Nhờ chế độ ăn rộng, quạ có thể duy trì mật độ cao ngay cả khi một nguồn thức ăn suy giảm, khiến chúng trở thành loài có sức bền dinh dưỡng vượt trội so với các loài bản địa. Thứ tư, hành vi xã hội của quạ. Một số cá thể non không sinh sản nhưng hỗ trợ cha mẹ bảo vệ tổ và nuôi con non, tạo ra những đơn vị quần thể có mức độ hợp tác cao. Sự gắn kết này giúp quạ hình thành những mạng lưới xã hội bán ổn định, có thể truyền tải kinh nghiệm qua nhiều thế hệ, một lợi thế hiếm thấy ở chim. Với nhiều công trình, rác thải và khoảng trống sinh thái mới, quạ không chỉ tồn tại mà còn vươn lên, thay đổi cân bằng sinh thái và trở thành lực lượng chi phối trong quần xã chim châu Âu. Sự gia tăng của quạ châu Âu không chỉ là câu chuyện đơn giản về một loài chim ăn trứng, nó là một hiệu ứng dây chuyền, lan qua nhiều tầng của hệ sinh thái. Thứ nhất, tác động lên các loài săn mồi lớn. Quạ thường hợp thành những nhóm nhỏ, xoáy tròn như một mũi khoan đen thẫm. Những cá thể đại bàng và diều hâu vốn là biểu tượng quyền lực của bầu trời, thường xuyên bị quấy rối bởi các đội hình đen ấy. Quạ hiếm khi gây thương tích thực sự, nhưng chính sự đeo bám dai dẳng khiến những kẻ săn mồi đầu bảng phải tiêu tốn năng lượng, thay đổi tuyến bay, thậm chí rời bỏ lãnh địa mà chúng từng thống trị. Khi những loài săn mồi lớn như đại bàng hoặc diều hâu rút khỏi khu vực, hệ sinh thái mất đi lực kiểm soát từ trên xuống. Bình thường, các loài săn mồi lớn giữ số lượng quạ ở mức ổn định bằng nhiều cơ chế tự nhiên. Chúng liên tục rượt đuổi, khiến quạ không dám đến gần khu vực làm tổ. Chúng chiếm giữ không gian trên các tán cây cao, buộc quạ phải thu mình ở rìa rừng, và thông qua sự hiện diện thường trực, chúng tạo ra áp lực hành vi, khiến đàn quạ phải phân tán, thay vì tụ tập thành nhóm lớn. Đến khi quạ không còn bị đè nén, chúng tăng mật độ nhanh, và việc ăn trứng chim bản địa gây ra hàng loạt hiệu ứng sinh thái sâu hơn nhiều so với việc mất vài tổ trứng. Việc quạ ăn trứng chim bản địa không chỉ làm mất một lứa sinh sản, mà đẩy cả quần thể chim nhỏ vào vòng suy thoái nhanh chóng. Khi trứng bị mất, thế hệ kế tiếp biến mất ngay lập tức, đặc biệt nguy hiểm với những loài mỗi năm chỉ đẻ 1 đến 2 trứng. Chim bố mẹ buộc phải xây tổ lại, tiếp tục sinh sản. Quá trình này tiêu hao năng lượng, khiến chúng nhanh chóng kiệt sức và giảm khả năng sinh sản. Cùng lúc đó, quạ ghi nhớ vị trí những tổ từng bị chúng ghé thăm, khiến chim bản địa phải rời bỏ, trốn sang những khu vực nghèo thức ăn hơn, làm giảm tỷ lệ sống sót của chúng. Trứng bị mất liên tục cũng khiến lớp chim non biến mất khỏi cấu trúc tuổi, dẫn tới quần thể già hóa và mất khả năng phục hồi. Một khi số lượng xuống quá thấp, khiến chim khó tìm bạn tình, giảm sinh sản và hướng tới tuyệt chủng cục bộ. Tệ hơn, khi mật độ quạ tăng, hành vi của chúng chuyển từ ăn cơ hội sang săn trứng chủ động. Chúng đi thành nhóm để quét từng mảng rừng. Kết quả, áp lực ăn trứng tăng theo cấp số nhân, đẩy nhiều loài chim bản địa vào vòng sụp đổ sinh thái chỉ trong một thời gian ngắn. Nhờ trí thông minh của mình, quạ còn theo dõi rất kỹ thói quen của các loài khác như chim sẻ, chim cu, sáo và bồ câu. Chúng ý nhớ nơi nào có thức ăn, xuất hiện vào những giờ mà khu rừng yên tĩnh và ít đối thủ nhất. Nhiều nhóm quạ thậm chí thay ca nhau chiếm bãi ăn trong ngày. Nhờ sự tinh danh và khả năng điều chỉnh hành vi cực linh hoạt, quạ hiếm khi phải đối đầu trực tiếp mà vẫn chiếm được nguồn thức ăn tốt nhất. Chính điều này khiến các loài chim ăn tạp bản địa luôn bị lép vế. Quạ đôi khi phá mùa màng, ăn hạt giống và trái cây, gây tiếng ồn và lộn xộn quanh khu dân cư. Dù vậy, nhưng chúng không bị coi là loài ngoại lai xâm lấn, nên pháp luật ít can thiệp trực tiếp. Để giảm sự phát triển của quạ, con người hạn chế nguồn thức ăn của chúng và kích thích môi trường thuận lợi cho các loài săn mồi, như chim ưng, cú. Nếu là bạn sẽ làm gì để bảo vệ các loài chim bản địa trước loài quạ thông minh này?